Hello anh em, welcome back to em Passion. Lâu rồi mình cũng không có ra một cái clip nào hết. Thì hôm nay là thứ sáu, thì hôm nay sẽ có một cái gọi là gì? Cái đêm mà tụ tập xe phân khối lớn ở Melbourne đó anh em. Thì giống như là mấy anh em ở Sài Gòn đó, thì buổi tối hay đây là Đức Bà này nọ không? Thì bên đây tụi mình thì cũng có một cái, thì nó sẽ diễn ra vào cái ngày chủ nhật, cái ngày thứ sáu thứ hai phải không ta? Không, ngày thứ sáu ngày thứ sáu thứ ba của mỗi tháng, để chuẩn bị một chút xíu gì đó để lên chạy xe chung với mọi người á. Thì hiện tại mình đang chạy con Buzin nè, không Buzin, chiếc R1 của mình đang chạy Buzin. Thì mình cũng muốn thay cái bô để chạy tí tối á, chạy với mấy đứa ở đây cho nó gì cho giống xíu. Giờ mình đề thử cho anh em nghe thử ha, coi cái Buzin nó nghe sao. Mình sẽ bắt đầu tháo cái Buzin ra và mình lên hai cây MGP Stinger này lên đó. Thì công cụ chúng ta cần làm là 5 lục giác á, lục giác 4mm và lục giác 5mm, 12, cái này 12 nè, và 10 nữa, 12 và 10, 4mm nữa, nó mất tiêu rồi, 4mm, yep, 12 và 10, và thêm một cái cờ lên 13 nữa. Đợi nó vào một bên. Và cái này là 4mm nè, tháo này ra, xong rồi giật nó ra thôi. Tại bên đây nó có một cái cao su nè, cái ngàm gắn vô cao su đó thôi. Đây, tháo nó ra. Ở mấy con ốc này, mấy con này á dặn nhẹ xong đẩy lên là nó ra, còn đẩy lên. Bây giờ mình sẽ đẩy về phía trước, xong rồi kéo cái miếng này dưới này ra nè, dưới này nè, mở banh nó ra xong đẩy nó ra. Đó, ốc 12 đây nè. Đó, rồi lấy cái cổ dê ra. Để gắn cái cây này lên á, chúng ta sẽ gắn cái cây sơ ngắn lên trước ha. Thì ở đây mình có gắn sẵn cái bracket nè, cái nè. Rồi xong rồi lấy cái cổ dê đây, để nó lên sao cho nó ngang ngắn. Ok, gắn lại ốc 4mm hồi nãy vô. Xong. Đó, ok. Hình như mình quên một cái bước. Đó là mình quên siết cái cổ dê. Rồi sẽ siết nó lại. Anh em không cần phải siết gọi là mạnh thiệt chặt luôn nha, chỉ cần siết nó ok, xong rồi kiểm tra lại coi nó không bị hở gió là ok rồi. Mình thì mình thích xài một chút xíu RB7 hoặc là WD-40 á.
để mình lau cái phần kim loại của cable của mình đó. Chút xíu thôi. Đó, lau cho nó bóng lên thì nó sẽ mất đi mấy cái dấu vân tay của mình đó. Tí nữa nó nóng lên thì nó cũng sẽ bay hết mấy cái dầu này nè. Thì lau cho nó sạch. Đó, xong rồi đó. Tí nữa mình sẽ rửa xe chút xíu nữa, xong rồi mình đi. Ok, đây là xong phần gắn bô. Tí nữa chuẩn bị qua cái. Bây giờ là qua tới phần chạy nè. Let's go. Ok, thì hôm nay turnout khá là đông nha anh em. Má đông vãi cứt. Mà không nghĩ là đông tới bây giờ luôn á. Lần trước ít lắm. Đây tiếng bô mới nè, không? Tiếng bô mới. Tí nữa chạy ngang xuống nữa. Cái này chỉ là mới để ba lên thôi. Ây da, đây anh Nguyên nè, anh Nguyên 69 nha. Phá một ban đông phải liền. Cá mập.
Đi tài luôn.